đâu? Trên đồi à? Bây giờ 7 giờ rưỡi rồi. Lên luôn bây giờ à? Em ơi, lên này. Ở đâu? Máy ở trên kia. Đi xe anh lên trên kia. Máy đây này em. Đây. Nó hơi hai gian ấy, nước ở đây này. Nó hai gian nước ở đây. Giờ em hộ anh thay cho mấy cái phớt. Anh sửa cho nó ấy nhé. Em ở đây hộ anh sửa nhá. Anh đi phát cỏ tí. Anh cứ đây làm đi tí xong em gọi sau. Vâng.
เ
em. Anh ơi được rồi. Không ra nước nữa bây giờ. Không ra nước rồi gì? Vâng. Thế cảm ơn em quá. Anh dọn ha. Tiền thì tí về nhà anh đưa nhé. Giờ anh không có tiền, mang tiền về đây. Vâng. Em về trước nhé. Vâng, cảm ơn em nhá.